Ngày cậu cưới, nơi cậu tràn ngập trong ánh nắng. Ngày cậu cưới, bóng tối bao trùm khắp nơi tôi. Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Chúc cả nhà có một ngày bình an và vui khỏe. Xin trân trọng đến mọi người phần 8, câu chuyện lấy chồng giàu. Ba ngày sau khi lượng cưới, tôi được thả ra. Từng tia nắng mặt trời ấm áp rọi xuống khiến mắt tôi có chút không thích ứng được. Liên, ở đây. Tôi thẫn thờ nhìn Lượng. Đúng là đàn ông, có vợ vào cái trông chững chạc hơn hẳn. Tôi cười nhạt. Này, cậu sao thế? Không sao, tôi nhàn nhạt đáp. Nhìn cái mặt cậu thế kia mà bảo không sao, rốt cuộc có chuyện gì vậy? Chẳng hiểu sao nghe Lượng nói vậy, trong lòng tôi lại dâng lên nỗi bực bội. Tôi biết bản thân chẳng có tư cách gì mà giận dỗi hay oán trách cậu ấy, nhưng không biết vì sao lúc đó tôi vẫn không nhịn được mà gắt lên. Kệ Minh, cậu quan tâm mình làm chi? Mình còn là cái chi với cậu đâu. Cậu đi mà quan tâm vợ cậu á. Lượng sững sờ nhìn tôi trong chốc lát rồi đáp. Cậu biết rồi à? Tôi đáp cộc lốc. Xin lỗi. Tự nhiên nghe Lượng nói vậy, tôi lại chẳng biết phải nói gì nữa, đành ậm rồi lên xe. Suốt quãng đường về nhà, cả hai đều không nói với nhau câu nào. Tôi để ý có đôi lần Lượng muốn quay lại nói gì đó, nhưng rồi lại thôi. Cậu ấy không nói, tôi cũng không dám hỏi, đành nhắm mắt giả vờ ngủ. Xe đổ trước cửa nhà. Chúng tôi bước xuống xe. Từ trong nhà, người đàn ông với mái tóc hoa râm, thoạt nhìn chừng 50 tuổi bước ra cùng Vi. Nhìn thấy chúng tôi, vẻ mặt ông ấy nghiêm lại. Cô là Liên à? Dạ. Tôi lễ phép đáp. Dù không biết người đàn ông này là ai, nhưng qua cách ăn mặc, cử chỉ, tác phong, có thể thấy được đây là một người có địa vị. Không những thế, nhìn thái độ Lượng đối xử với người đó, tôi đoán 9 phần đây chính là bố của Vi, vị bộ trưởng mà mọi người vẫn luôn đề cập đến. Lượng đến bên giới thiệu. Đây là bố của Vi. Dạ cháu chào bác. Tôi lễ phép chào hỏi lại. Không dám, tôi không dám nhận. Kìa bố. Con cứ để yên cho bố nói chuyện. Bố. Vi kéo dài giọng. Thấy không khí có vẻ căng thẳng, Lượng bèn lên tiếng. Bố ơi, ngoài này gió to quá, chúng ta vào nhà nói chuyện đi. Ông Mạnh hừ một tiếng, phất tay rồi đi vào trong nhà. Mọi người lần lượt đi theo sau. Lượng đi phía trước, bước chân hơi đi chậm lại, đợi tôi bước đến liền nói lời động viên. Bình tĩnh, tôi ở đây. Lượng cười động viên. Chỉ một câu, tôi ở đây, mọi lo lắng phiền muộn trong tôi lập tức tiêu tan. Tôi mỉm cười, bước chân không tự chủ được, liền bước nhanh hơn, tự tin hơn. Vào đến phòng lớn. Anh Lượng, anh nói đi, anh và chị ta rốt cuộc có quan hệ gì? Ông Mạnh đập tay mạnh xuống và quát lớn. Bố đang nói chuyện với thằng Lượng, không phải việc của con đứng sang một bên. Vi định nói gì đó thì bị Mai kéo sang bên cạnh. Mai đưa tay xịt ra dấu im lặng. Hết cách, Vi đành hậm hực đứng sang một bên. Anh đừng có thấy tôi già, tôi ở xa mà anh muốn làm gì thì làm. Anh tưởng tôi không biết à? Tôi biết hết á, anh làm gì, đi với ai, đối xử với con gái tôi ra sao tôi đều biết hết. Trước nay, chuyện của hai đứa tôi không xen vào. Thứ nhất, tôi tôn trọng bố anh. Thứ hai, tôi tin tưởng vào nhân cách con người anh, tin tưởng vào con gái tôi. Nhưng anh xem những việc anh làm bây giờ khiến tôi thật hoài nghi. Rốt cuộc, anh có thật sự yêu con gái tôi không? Đối với anh nó là gì? Là người anh yêu, là người vợ, hay chỉ là người thay thế cho cô bạn thân thiết đã bỏ anh lại ngay trong ngày cưới? Bố nói gì vậy?
Có vẻ như Vi đã không nhịn được nữa. Khuôn mặt Vi tràn đầy tức giận, lửa giận bừng bừng, hai mắt mở lớn, đôi bàn tay nắm chặt lại. Vi, bố chỉ có mình con là con gái. Bố không thể đứng yên để nhìn con chịu ấm ức được. Con yên tâm, bố sẽ thay con đòi lại công bằng. Con không ấm ức. Được rồi, không ấm ức. Không ấm ức, bố cũng có vài lời nhắc nhở chồng con. Cứ ngồi yên đó đi cho bố. Lượng này, bố biết bố nhắc lại chuyện kia là không đúng. Bố cũng không có ác ý gì. Bố chỉ muốn con nhớ kỹ, nhớ cho rõ ai mới là người tốt với con, ai mới là người thực sự quan tâm con, chăm sóc động viên con lúc con gặp khó khăn. Quá khứ con có thể không nhớ, nhưng hiện tại và tương lai, bố mong con nhớ lấy một điều duy nhất, Vi là vợ của con. Con gái bố nuôi bao nhiêu năm nay, dinh dưỡng đầy đủ, không mong khi về nhà này nó lại thừa canxi đâu. Con liệu mà làm. Nếu không đừng trách bố không nể tình cảm bấy lâu nay. Con hiểu ý bố nói chứ? Vâng, con hiểu. Còn cô, tôi cũng biết bản thân mình không có tư cách gì để nói với cô, nhưng tôi vẫn muốn nhắc cho cô một câu. Trước đây cô và con rể tôi có quan hệ gì đó tôi không biết, nhưng từ đây về sau, mong cô nhớ rằng thằng Lượng đã là người có vợ. Mong cô hãy có chút tự trọng. Người đang làm, trời đang nhìn. Cô cũng có con rồi, hãy sống mà tích đức cho con. Ông Mạnh nói xong, không thèm đợi tôi trả lời, liền đứng dậy đi về phòng. Vi vội vàng chạy đến bên Lượng. Anh Lượng, em xin lỗi, ban nãy bố. Không sao, anh hiểu mà. Lượng quay sang nói với tôi, cậu đừng có buồn, cũng đừng để bụng. Bố vợ tớ chỉ là lo lắng cho Vi quá thôi, chứ ông ấy cũng không có ác ý gì đâu. Không hiểu sao khi nghe Lượng nhắc đến từ bố vợ tớ mà trong lòng tôi lại thấy khó chịu. Tôi hậm hực đáp, không sao, giờ chưa minh muộn, chỉ muốn đi gặp con thôi. Này, cô có thái độ gì thế? Mai xen vào. Không có. Không có, nhìn cái mặt cô xem có dày như cái thớt không? Mới nói cô có mấy câu cô liền dày mặt ra. Lúc trước ở bên nhà họ Dương, sao cô không có vẽ ra thế đi? Giờ sang đây có vẻ sướng quá rồi nên cô quên mất thân phận của mình là ai rồi phải không? Thôi nào Mai, Liên, cô ấy vừa mới về, em đừng gây sự nữa được không? Về phòng đi. Vi, em đưa Mai về phòng giúp anh. Còn mình đưa cậu đi thăm cu Bon. Nhìn thấy con nằm ngủ trên giường, cảm xúc trong tôi như vỡ ào. Tôi nhào đến ôm chặt con vào lòng. Hình như tác động ôm của tôi quá mạnh, khiến con đang ngủ giật mình, òa khóc thức giấc. Nhìn con nằm ngủ ngoan trong vòng tay, tôi ôm con bật khóc nức nở. Tối hôm đó, như thường lệ, sau khi dọn cơm xong, tôi ngồi xuống bàn ăn cơm. Ai đó đột nhiên đập bàn khiến tôi giật nảy người. Nhà này không có trên dưới gì hết à? Ở đâu ra cái thói người làm với chủ ngồi ăn chung? Thật không có phép tắc gì cả. Tôi nghệch mặt ra nhìn ông Mạnh, trong đầu thầm nghĩ, không biết rốt cuộc bác có phải là đàn ông không? Sao bác so đo tính toán còn hơn cả con gái bác thế? Mãi sau này khi nghe Lượng kể, tôi mới hiểu ra rằng đó không phải là sự so đo, khinh thường, mà đó là nỗi lòng của một người đàn ông vừa làm cha, vừa làm mẹ, lúc nào cũng nơm nớp lo sợ con gái chịu tổn thương. Bố, Liên đâu phải là người làm, Liên là bạn con. Bạn, không phải hai đứa có hợp đồng làm việc rõ ràng sao? Cái đó, ngoài giờ làm ra thì Liên vẫn là bạn con mà bố. Lượng này, bố xuống đây không phải để nói với con về những việc này, con hiểu chứ? Mọi thứ vẫn còn chưa xong xuôi, mà thái độ của con thật khiến bố lo ngại. Con... Được rồi bố, chúng ta ăn cơm thôi. Chị Liên, chị có phiền không khi xuống dưới ăn với mọi người? Không sao, để tôi xuống. Cậu, mọi người cứ ăn đi, đừng để ý đến mình. Sớm hôm sau, trời đột nhiên chuyển lạnh, mưa bay lất phất. Lượng, Vi và ông Mạnh có việc phải đi lên thành phố. Trước khi đi, Lượng còn không quên dặn dò Mai.
Em ở nhà có việc gì thì giúp anh giải quyết nhé. Anh cứ yên tâm đi, mọi việc cứ để em lo. Ba người họ rời đi. Trong nhà lúc này chỉ còn mình Mai làm chủ. Nhìn vẻ mặt vui vẻ hớn hở của quả đen, tôi thầm nghĩ mấy ngày này chắc mình sẽ khó sống yên. Quả nhiên không ngoài suy đoán của tôi. Đám người kia vừa rời đi, Mai liền thay đổi thái độ, quay sang phía tôi quát: Còn đứng đực ra đấy à? Mau mà vào làm việc đi. Trời rét căm căm, từng hạt mưa thấm vào áo, thấm cả vào da thịt. Tôi run run đưa bàn tay từ từ nhúng xuống nước, lần lượt rửa sạch hơn 200 quả bưởi. Lúc rửa xong, cả người tôi như muốn đóng băng, môi thâm tái, hai tay tê cứng không cử động được. Cũng may là Mai còn có lương tâm. Cô ta chỉ bắt một mình tôi ra ngoài làm, còn cu bon thì để trong nhà cho người khác trông. Gần đến giờ cơm trưa, Mai gọi tôi lên phòng: Cầm túi đồ này đem sang nhà cho bố mẹ nuôi của anh Lượng. Dạ. Nhận lấy túi đồ, trong lòng nặng trĩu. Vừa đi tôi vừa nghĩ, không biết bây giờ gặp lại bố mẹ Lượng sẽ có thái độ ra sao, giận dữ hay lạnh nhạt, tỏ ra không quen biết. Rồi nhỡ may tôi được gặp mẹ đẻ thì sao? Mẹ còn trách tôi nữa không? Mẹ vẫn yêu thương tôi như trước hay lạnh lùng đuổi tôi ra khỏi cổng mà đóng sập cửa lại? Tôi cứ cúi đầu, miên man theo dòng suy nghĩ mà quên mất bản thân phải nhìn đường. Mãi đến khi cả người tôi đâm sầm vào một ai đó, tôi mới giật mình nhìn lại. Hiếu. Trời ơi là Hiểu. Trái đất đúng là tròn. Nghĩ tới nghĩ lui, tôi không nghĩ tới người mình sẽ đụng lại là Hiếu. Hai mắt tôi mở to, phía sau hắn còn có thêm 3-4 người nữa. Hiếu khẽ nhếch mép cười cười, giọng nói mang theo sự nguy hiểm: Thật trùng hợp, chúng ta lại gặp nhau rồi, em yêu. Khi nói đến từ cuối cùng, Hiếu còn cố nhấn mạnh khiến da gà da ốc của tôi nổi hết lên. Chắc chết rồi. Sao có thể xui xẻo như vậy chứ? Tôi thầm nghĩ. Chúng ta trò chuyện chút nhỉ? Anh mượn chi? Hai tên phía sau Hiếu đang từ từ tiến lên. Thấy vậy tôi liền quay người bỏ chạy. Chạy chưa được 2 bước thì bị họ giữ lại. Chát, con khốn. Chát, mày chạy nữa đi. Bốp, Hiếu đấm thêm một phát nữa vào bụng khiến tôi đau đớn ngã quỵ xuống đất. Dừng tay lại, tiếng ai đó quát lớn. Chúng tôi đồng loạt cùng quay về nơi phát ra tiếng quát. Là anh Nam cùng bác trưởng thôn. Mấy người làm gì đó, còn không mau buông tay ra. Muốn bị bắt phạt đúng không? Đám người kia nghe bác trưởng thôn quát liền buông tay tôi ra. Anh Nam vội chạy lên đỡ tôi hỏi han: Em không sao chứ? Dạ em không sao. Cháu có sao không? Có cần đi bệnh viện không? Dạ thưa bác, cháu ổn. Nói rồi bác quay sang Hiếu quát: Cậu lại đây xin lỗi con bé, còn không mau xin lỗi, muốn ăn đập có phải không? Bác trưởng thôn dùng tay đập bốp vào đầu Hiếu. Hiếu có vẻ bực lắm, nhưng không làm gì được, đành cắn răng nhịn nhục xin lỗi tôi. Xin lỗi, Hiếu nói lý nhí. Nói lại, nói to lên, chưa ăn cơm à? Lúc đánh con gái nhà người ta quát to lắm mà. Tao ở xa còn nghe tiếng, giờ xin lỗi nói lý nha lý nhí. Tao ở gần còn chả nghe thấy, huống chi con bé ở xa thế kia. Xin lỗi. Thế còn tạm được, về đi. Hiếu cùng đám người rời đi. Anh Nam đỡ tôi rồi cầm túi đồ lên. Anh Nam hài hước: Cháu cảm ơn bác, mấy mà có bác giúp. Việc nên làm thôi, bác có việc đi trước, hai đứa ở lại nhé. Vâng, bác đi cẩn thận. Em định đâu đi đâu thế? Anh Nam hỏi. Mai kêu em mang ít đồ sáng nha bác Tám. Mà sao anh lại ở đấy?
Không phải anh đi cùng mọi người lên thành phố ban truyền làm ăn sao? Ừ, đúng là anh có đi, nhưng đi được nửa đường thì trong nhà có việc đột xuất nên anh xin phép không về đi nữa. Lúc đó tôi cứ ngây thơ nghĩ lời anh Nam nói là thật. Mãi đến sau này tôi mới biết rằng anh Nam vốn là cô nhi, được ông Minh nhận nuôi. Trong nhà vốn dĩ chẳng có việc gì để giải quyết, việc anh ở lại là do Lượng cố tình sắp xếp để bảo vệ tôi. Chúng tôi dừng chân trước cửa nhà ông Tám. Bác Tám ơi, bác có nhà không? Anh Nam gọi. Tiếng bà Tám vọng ra từ trong nhà. Nam đấy phải không? Đợi bác chút. Giọng bác mang theo vài phần vui vẻ. Lúc cánh cửa mở ra, gương mặt bà Tám hiện rõ sự vui vẻ. Nào ngờ khi vừa nhìn thấy tôi, mặt bà lập tức xa sầm lại, giọng nói cũng lập tức đanh lại. Cô làm gì ở đây vậy? Dạ, chậu. Tôi ái ngại cúi đầu không biết trả lời sao. Bà Tám quay lưng đi vào trong. Lát sau bà đi ra, trên tay còn cầm cái chổi cọ quét sân. Bà giơ thẳng chổi vào mặt tôi mà chửi. Mày cút ra khỏi đây, cút về nhà với con mẹ mày, cút ngay ra khỏi đây, cút ngay ra khỏi cổng nhà tao, cút. Ông Tám từ trong nhà cũng lật đật chạy ra. Nhìn thấy tôi, ông liền không vui hỏi: Cô muốn làm gì ở đây? Ông còn hỏi nữa, trước đây nghe con Mai nói tôi còn không tin, bây giờ thì rõ rồi nha. Lượng ơi là Lượng, sao mà con ngu thế hả con? Đời này thiếu gì gái đâu mà con cứ phải đâm đầu vào cái con ôn dịch, cái loài đàn bà rách nát này cơ chứ. Kìa bác Tám, bác nói gì kỳ vậy? Anh Nam nói. Bác nói cho cháu nghe, cháu tuyệt đối phải tránh xa cái con rắn độc này ra. Đừng có lại gần nó, cẩn thận không nó quay lại nó cắn cho một phát thì chết lúc nào không hay. Bác bớt giận, Liên em ấy cũng đã phải trả giá cho sai lầm của mình rồi. Các cụ có câu đánh kẻ chạy đi, không ai đánh người chạy lại. Tuổi trẻ mà, ai cũng có sai lầm. Hai bác rộng lượng bỏ qua cho Liên đi bác. Loại người như nó mà cũng đòi được tha thứ sao? Lúc trước cũng vì thằng Lượng nghèo mà chấp nhận bỏ nó đi làm kẻ thứ ba, phá hoại hạnh phúc gia đình người ta. Bây giờ thì sao? Bị bọn chúng đuổi ra khỏi nhà, thấy thằng bé giàu có liền bám riết không buông. Giờ thằng Lượng nó cũng có vợ rồi, cô còn không mau cút đi. Nếu là người có tự trọng, biết thành tâm hối cải thì đã không hành xử như một con bỉ bám lấy đàn ông như vậy. Bác, anh Nam định nói, liền bị bác Tám cướp lời. Thôi nào, chỗ đàn bà nói chuyện cháu xen vào làm gì? Mau đem đồ đi theo bác. Nhưng anh Nam nhìn tôi. Em không sao, anh cầm vào đi, trấn an. Nào mang vào đây. Bà Tám chửi tôi thêm vài câu nữa rồi đi vào nhà trong. Tôi cứ tưởng bà chửi xong, liền buồn bã đứng dựa người vào một góc cửa. Ao! Dòng nước lạnh ngắt xối thẳng vào người, cơ thể như muốn hóa đá, cả người đông cứng lại, trên mái tóc ướt nhẹp, nước lông tông chảy xuống, cảm giác lạnh len lỏi khắp cơ thể. Tôi cắn răng đưa tay ôm lấy người, cố gắng chịu đựng cái lạnh cắt da thịt. Từ trong nhà, anh Nam cũng mau chóng chạy ra, nhìn bộ dạng thảm hại của tôi. Anh đột nhiên đứng sững lại, lắp bắp hỏi: Liên, chuyện gì vậy? Bà Tám thản nhiên đáp: Cổng bẩn quá, bốc cả mùi lên. Bác vừa lấy nước dội sạch mấy thứ dơ bẩn thôi. Sau phút ngỡ ngàng, anh Nam vội cởi áo khoác lên người tôi. Em mặc áo vào đi, không kẻo lạnh đó. Cháu xin bé phép hai bác, bọn cháu về. Suốt quãng đường về, mặc nhiên tôi đều không nói một lời, cơ thể cứ như người mất hồn, chỉ biết vô thức bước theo anh Nam. Về đến nhà, Mai liền sai anh Nam ra xưởng giải quyết công việc. Tôi cũng chỉ kịp thay bộ quần áo, liền bị Mai bắt ra làm một đống công việc. Làm quần quật đến 10 giờ tối mới xong. Lúc xong việc cả người tôi tưởng như đông cứng lại, hai bàn tay như hai tảng băng không còn cảm giác.
Liên tiếp mấy ngày sau đó, tôi đều phải dậy từ sáng sớm đến tối muộn mới được ngủ. Anh Nam mấy lần muốn xuống giúp, nhưng cũng chẳng được bao lâu liền bị Mai điều ra xưởng. Cuối cùng cũng đến ngày Lượng về. Lần này ông Mạnh không về cùng, chỉ có Lượng và Vi trở về. Lượng trở về chẳng kịp nghỉ ngơi, liền vội vàng đi ra xưởng rượu. Nghe mọi người thì thầm to nhỏ với nhau, xưởng rượu dạo này gặp vấn đề. Các đơn hàng liên tiếp bị hãng rượu Zico giành mất. Cái đáng nói ở đây là đối thủ rất thần bí. Người của Lượng đã điều tra ra nhưng không tra được người đó là ai. Một người chủ giấu mặt. Đây cũng không có gì đáng nói. Điều đáng nói ở đây chính là chất lượng rượu. Loại rượu mà họ cung cấp có chất lượng, mùi vị y hệt như rượu Thiên An. Giá cả mà họ đưa ra cũng thấp hơn bên Lượng. Trên thương trường, chỉ nói đến tiền bạc, không nói đến tình nghĩa. Đám người kia cũng vậy, thấy bên kia cung cấp giá hời hơn, không nói hai lời, liền chấm dứt hợp đồng. Quãng thời gian này, xưởng rượu gặp khó khăn. Lượng vất vả chạy đôn chạy đáo. Mọi sinh hoạt đều làm hết ở xưởng. Thời gian chúng tôi gặp nhau cũng vì thế mà ít đi. Không có Lượng ở nhà, Mai càng được dịp hóng hách. Cũng may từ dịp đi lấy Lượng, không hiểu sao tự nhiên con bé hiền hẳn lên. Thoảng thấy Mai quá đáng, cũng nói giúp tôi đôi ba câu. Hay những lúc thấy tôi làm vất vả quá, liền sai người phụ giúp tôi. Mới đầu tôi còn tưởng con bé này bị sốt nên ấm đầu, không nén nổi tò mò liền hỏi. Con bé liền trả lời: lúc trước em ghét chị vì em cảm thấy không an toàn. Bây giờ thì khác rồi, em cảm thấy rất an toàn. Những gì đã qua em cũng không muốn nghĩ nữa. Đời người được mấy lần 20 tuổi, vui vẻ được ngày nào thì vui vẻ ngày đó mà chị. Em thà được sống một ngày vui vẻ hạnh phúc, còn hơn phải sống một đời ganh ghét căm thù, mang theo oán hận tới lúc chết. Ghen tuông là gia vị của tình yêu, nó khiến tình yêu trở nên ngọt ngào hơn, hạnh phúc hơn. Đã là gia vị, chỉ nên cho vừa, cho nhiều quá sẽ khiến món ăn trở nên không ngon nữa. Trong tình yêu cũng vậy, ghen tuông mù quáng chỉ khiến anh Lượng rời xa em mà thôi. Tình cảm muốn bền lâu thì cần có sự tin tưởng từ hai phía. Em tin anh Lượng, tin vào tình cảm của hai chúng em. Mọi chuyện tưởng chừng bắt đầu đi vào quỹ đạo. Công việc làm ăn của xưởng rượu cũng ổn định hơn. Cho đến một ngày, đùng, ông chủ mới của hãng rượu Zico lộ diện. Ông chủ của hãng rượu là một người mà có nằm mơ tôi cũng không thể ngờ tới. Phần 8 của câu chuyện Lấy chồng giàu đến đây tạm dừng. Xin chân thành cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Hẹn gặp lại quý vị ở phần 9 vào lúc 5:30 sáng ngày mai.